50 vạn quân Nguyên trải dài tới tận chân trời. Đội quân đông đảo nhất mà một vương triều Trung Cổ từng huy động đang tràn xuống một đất nước nhỏ bé, chỉ có ý chí và lòng dân. Cuộc chiến này, thần linh nào sẽ bảo vệ non sông, hay chính ý chí ấy hun đúc từ ngàn năm, từ Bà Trưng, Bà Triệu, từ Lý Bí, Triệu Quang Phục, Ngô Quyền đến Lý Thường Kiệt, sẽ là những vị thần bảo hộ non sông Đại Việt. Thế kỷ 13, đế quốc Mông Cổ đã vươn cánh tay thép ra khắp Á Âu. Vó ngựa của họ đã giày xéo lên nhiều vương quốc, biến những nền văn minh rực rỡ thành tro tàn. Sau khi thôn tính toàn bộ Đại Tống, Hốt Tất Liệt lại quay ánh mắt về phía biển cả. Năm 1281, một hạm đội khổng lồ với 14 vạn quân và 4.000 chiến thuyền đã tiến xuống Nhật Bản. Nhưng cơn bão thần phong huyền thoại đã nhấn chìm giấc mộng bành trướng trên biển cả của họ, để lại xác tàu trôi dạt khắp bờ biển Kyushu. 2 năm sau, năm 1283, quân Nguyên dưới sự chỉ huy của Toa Đô lại tiến vào Chiêm Thành. Dưới sức tấn công dữ dội, thành Đồ Bàn thất thủ, buộc vua Chiêm phải rút vào rừng sâu. Nhưng cuộc chiến tại vùng đất nhiệt đới đã bào mòn đạo quân Mông Nguyên vốn không quen thủy thổ. Tuy nhiên, thất bại cay đắng trên biển Nhật Bản hay sa lầy tại Chiêm Thành không dập tắt được ngọn lửa tham vọng của Hốt Tất Liệt. Trái lại, ông càng nung nấu quyết tâm nuốt trọn vùng đất nằm giữa Trung Hoa và Biển Đông, khao khát vùng đất chủ phú vùng Đông Nam châu Á. Vào mùa đông năm 1284, một lần nữa, bóng đen của vó ngựa Mông Nguyên lại tràn xuống phía Nam. Lần này, mục tiêu chính là Đại Việt, một khối xương cứng ngán đường cho tham vọng bá chủ toàn cõi phương Đông. Tin tức về bước tiến của quân Nguyên Truyền về Thăng Long như những nhát trống dồn dập gõ vào trái tim của mỗi người dân Đại Việt. Cả triều đình hiểu rõ, dưới những bức chiếu thư thăm dò, những lời nói ngon ngọt về cái gọi là mượn đường đánh Chiêm thực chất là kế giả đạo phạt quắc hiểm độc của Hốt Tất Liệt. Tại hội nghị Bình Than diễn ra năm 1282, dù có người sợ giặc tâu vua xin hòa, đem đổ cống nạp để xin nhà Nguyên hoãn binh, nhưng những vị đại thần đứng đầu, những người đã trải qua cuộc chiến năm Đinh Tỵ 1258 đều quyết tâm đánh giặc. Đến tháng 10 năm 1283, vua Nhân Tông phong cho Hưng Đạo Vương làm quốc công tiết chế, thống lĩnh ba quân đi chống giữ với quân Nguyên. Hưng Đạo Vương lập tức sai Trần Bình Trọng trấn giữ sông Bình Than, Trần Khánh Dư đem quân ra giữ Vân Đồn, các tướng còn lại thì chia nhau ra trấn giữ các nơi hiểm yếu. Còn Vương tự mình dẫn đại quân đóng ở Vạn Kiếp, lập phòng tuyến và tiếp ứng các nơi. Năm 1285, nghe tin quân Nguyên hội quân ở Quảng Tây sắp kéo sang Lạng Sơn, vua Nhân Tông lập tức cho triệu các bô lão trên khắp cả nước về dự hội nghị Diên Hồng để bàn xem nên hòa hay nên đánh. Trong chính điện, đèn nến lập lòe, phản chiếu những mái đầu bạc phơ của trăm vị bô lão từ khắp nơi trên cả nước. Giữa không khí trang nghiêm và căng thẳng, nhà vua đứng lên, giọng vang như chuông đồng: giặc mạnh đã đến, nên hòa hay nên đánh? Tiếng trả lời không cần chờ đợi. Từ hàng ghế bô lão, từ những mái đầu sương gió, những tiếng hô dậy sóng: đánh, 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 như một lời thề sắt đá, một lời tuyên ngôn chung của cả một dân tộc. Trong giây phút ấy, không còn là lời nói, mà là ý chí thiêng liêng đã được truyền lại từ ngàn đời. Đại Việt đã chọn con đường duy nhất, chiến đấu đến cùng. Muốn đến được Thăng Long, quân Nguyên cần vượt qua các ải Khả Lý, Thiết Lược, Động Bản, Chi Lăng. Đây là một pháo đài tự nhiên, với những dãy núi đá vôi dựng đứng che chắn phía trước. Phía sau là con đường hẹp uốn lượn giữa núi và sông, như một chiếc cổ trai khổng lồ, nơi mọi đạo quân từ phương Bắc đều phải vượt qua. Và chỉ cách đó vài chục dặm về phía nam là ải Nội Bàng, nằm ngay giữa hai con đường tiến quân của quân Nguyên, sẵn sàng chi viện cho các ải trấn miền biên, là lá chắn thép bảo vệ vùng Vạn Kiếp, cánh cửa kinh thành Thăng Long. Nếu Nội Bàng thất thủ, cửa ngõ tiến vào Vạn Kiếp sẽ mở toang, và từ đây đường thẳng tới kinh thành chỉ còn là một dải đồng bằng phẳng lặng, nơi Vạn Kiếp sẽ trở thành nơi quyết chiến sống còn. Hiểu rõ điều đó, Hưng Đạo Vương Trần Quốc Tuấn đích thân dẫn quân tinh nhuệ đóng giữ ở núi Kỳ Cấp và ải Nội Bàng, đồng thời đưa quân trấn thủ các ải vùng biên, biến nơi đây thành bức tường sắt đầu tiên chặn bước quân Nguyên. Trên các sườn núi, cung thủ và nỏ thủ ẩn mình trong rừng rậm, những khối đá lớn được chèn sẵn, chỉ chờ lệnh là lăn xuống nghiền nát đội hình kỵ binh. Dưới thung lũng, quân mai phục chia thành từng cụm nhỏ,
sẵn sàng đón những kẻ sống sót tràn xuống. Quân Nguyên không hề biết rằng từng bước tiến của chúng đang đi sâu hơn vào lưới thép của Đại Việt. Mở màn cho cuộc xâm lược lần thứ hai, đạo Quân Nguyên khổng lồ lên tới gần nửa triệu binh mã. Đó không chỉ là một đội quân, mà là 3 mũi dao găm sắc lạnh, cùng lúc chĩa thẳng vào trái tim Đại Việt. Mũi chủ lực phía đông với hơn 30 vạn quân do Thoát Hoan và A Lý Hà Nha đồng chỉ huy vượt Ninh Minh vào Lộc Châu. Ngày 27 tháng 1 năm 1285, cánh quân này tách làm 2 hướng tiến công. Một do Bột La Hợp Đáp Nhĩ chỉ huy, tiến theo đường Khâu Ôn. Hướng còn lại do Sát Tháp Nhi Đài và Lý Bang Hiến dẫn quân tiến theo đường núi Cấp Lĩnh. Mũi phía tây với 5 vạn quân từ Vân Nam dưới quyền chỉ huy của Nạp Tốc Lạt Đinh tiến sang theo hướng Tuyên Quang, tạo thế gọng kìm bao vây Thăng Long. Mũi phía nam với 10 vạn quân từ Chiêm Thành do Toa Đô thống lĩnh đánh ngược ra Bắc. Tại điểm va chạm đầu tiên của mũi chủ lực phía đông, tại đây Thoát Hoan tung 10 vạn quân tiên phong do tướng Tôn Hữu chỉ huy, bao gồm những đơn vị kỵ binh Mông Cổ khét tiếng trực tiếp tiến công. Án ngữ nơi đây là các tướng Đỗ Vĩ và Đỗ Hữu. Tiếng trống trận rội vang sườn núi, tiếng vó ngựa rung chuyển cả bầu trời. Quân Nguyên như một làn sóng thép khổng lồ tràn vào. Từ tường thành, tên bắn như mưa, đá tảng lăn xuống như thác. Máu đỏ thấm từng tấc đất, gió lẫn hơi thở tử thần. Dù kiên cường chống trả trước sức ép khủng khiếp của 10 vạn quân, phòng tuyến dần tan vỡ. Đỗ Vĩ bị bắt sống, Đỗ Hữu chiến đấu đến hơi thở cuối cùng và ngã xuống oanh liệt. Ải Khả Lý thất thủ. Không dừng lại, quân Nguyên tiến thẳng đến Ải Đồng Bảng. Trần Sâm dẫn một cánh quân nhỏ chặn đánh. Ông chiến đấu như một mũi giáo đơn độc giữa rừng giáo địch, lập nhiều chiến công, nhưng trước chênh lệch lực lượng quá lớn, ông đã hy sinh ngay trên chiến trường, trở thành một trong những tấm gương quả cảm đầu tiên của cuộc kháng chiến. Trong khi mũi chủ lực của Thoát Hoan đẫm máu mở đường, thì cánh quân của Bột La Hợp Đáp Nhĩ cũng đánh chiếm các ải Thiết Lược và Chi Lăng. Các mũi tấn công này dần khép lại, tạo thành thế gọng kìm bao vây và cô lập ải Nội Bảng. Pháo đài cuối cùng chặn bước vó ngựa Nguyên trước khi tràn xuống đồng bằng. Một cuộc chiến không khoan nhượng đã chính thức bắt đầu, và trên con đường máu lửa đó, những hy sinh đầu tiên của các tướng sĩ Đại Việt đã viết nên trang mở đầu bi tráng cho cuộc kháng chiến. Ngày 2 tháng 2 năm 1285, sương mù dày đặc phủ kín ải Nội Bảng. Từ phía bắc, hàng ngũ kỵ binh Nguyên tiến chậm nhưng đều, từng lớp giáp sắt lóe sáng trong ánh mờ. Khi toán quân tiên phong lọt sâu vào khúc đường hẹp nhất, một hồi tù và vang lên. Từ hai bên vách núi, mưa tên và đá tảng đồng loạt trút xuống. Kỵ binh Nguyên lập tức dàn đội hình phản công, nhưng đường núi chật hẹp khiến hàng ngũ bị chặn lại. Từng bước tiến trở nên nặng nề. Lúc ấy, từ các lối nhỏ dọc sườn, từng tốp bộ binh Đại Việt bất ngờ xuất hiện, lao xuống đánh vào sườn và sau lưng đội hình địch. Cuộc cận chiến nổ ra trong khoảng không gian chật hẹp, nơi mà ưu thế tốc độ của kỵ binh không còn. Cuộc giằng co ở ải Nội Bảng kéo dài suốt nhiều ngày, như một sợi dây cung căng hết mức. Mỗi bước tiến của quân Nguyên đều phải trả giá bằng máu. Từng tấc đất đều bị chặn lại bởi mưa tên, đá tảng và những đòn tập kích bất ngờ từ quân Đại Việt. Nhưng trước sức ép mãnh liệt của kỵ binh Mông Cổ và binh lực áp đảo, phòng tuyến Nội Bảng cuối cùng bị phá tan. Giữa cơn hỗn loạn, đội hình quân Trần tan tác, các cánh quân rời rạc, mất liên lạc. Hưng Đạo Vương buộc phải men theo đường núi tìm đường rút về Vạn Kiếp. Trên đường lui quân, Dã Tượng bẩm báo Yết Kiêu đã chờ ở bến Bái Tân, thề rằng nếu chưa gặp được chủ tướng thì quyết không rời thuyền. Đến Bái Tân, Hưng Đạo Vương gặp Yết Kiêu. Giữa tiếng nước vỗ mạn thuyền và khói lửa chiến trường còn vương trên áo giáp, ông nói: con chim học muốn bay cao phải nhờ 6 trụ cánh. Không có 6 trụ cánh ấy, nó cũng chỉ là chim thường mà thôi. Lời ấy không chỉ là sự khen ngợi, mà còn là niềm tin gửi gắm cho những người đã kề vai sát cánh cùng ông. Ngay sau đó, Vương xuống thuyền, cùng Dã Tượng và Yết Kiêu ngược dòng về Vạn Kiếp. Các tướng lĩnh khác cũng lần lượt thu nhặt tàn quân, rút về hợp quân tại Đại Bản Doanh, chuẩn bị cho trận chiến mới. Tại đây, ông khẩn trương củng cố chiến lũy, điều quân từ các nơi về, chuẩn bị cho một trận đánh lớn sẽ định đoạt cục diện. Nhưng kế hoạch của Hốt Tất Liệt không chỉ dựa vào một mũi chủ lực. Ở phía Tây, 5 vạn quân Nguyên đã rời Vân Nam. Từ cuối năm 1284, họ men theo những dãy núi cao, vượt sông sâu, hướng xuống Tuyên Quang với nhiệm vụ phối hợp cùng Thoát Hoan, tạo thế gọng kìm. Thế nhưng đường núi hiểm trở, mưa phùn và bùn lầy
khiến kỵ binh không thể phi nhanh, bộ binh phải vật lộn từng bước. Các toán dân binh và quân Đại Việt dưới sự chỉ huy của Trần Nhật Duật liên tục phá cầu, đánh vào đoàn vận lương và trinh sát, buộc quân Nguyên phải dừng lại chờ tiếp tế. Khi Thoát Hoan đã hạ trại ở Vạn Kiếp và bắt đầu giao chiến với Hưng Đạo Vương, thì cánh quân phía Tây vẫn còn ở vùng Trung Du, chưa thể vượt xuống đồng bằng. Chính quãng đường đầy trở ngại này đã trở thành nguyên nhân khiến cánh quân này không thể có mặt đúng thời điểm, làm chậm thế gọng kìm mà Thoát Hoan kỳ vọng. Và đó cũng là lý do trong trận Vạn Kiếp sắp tới, Thoát Hoan phải đơn phương đối đầu với phòng tuyến kiên cố nhất của Đại Việt. Tại Vạn Kiếp, Hưng Đạo Vương Trần Quốc Tuấn, linh hồn của cuộc kháng chiến, đứng trên bờ sông Kinh Thầy, mắt dõi về phương Bắc, nơi những dải khói mờ báo hiệu đoàn quân Nguyên đang áp sát. Trống lệnh vang lên dồn dập. Từng toán quân từ các lộ, các trấn gấp rút kéo về. Dân binh, thợ thủ công, tất cả chung tay dựng chiến lũy, chôn cọc dưới lòng sông, chất đá trên bờ, chờ giờ phản kích. Bến nước, kho lương, trại quân mọc lên san sát. Đêm xuống, ánh đuốc trải dài như một bức tường lửa dọc chiến tuyến. Ai cũng hiểu rằng Vạn Kiếp không chỉ là một phòng tuyến, đây là cánh cửa cuối cùng bảo vệ kinh thành Thăng Long. Khi hay tin Hưng Đạo Vương lui về Vạn Kiếp, Hoàng đế Trần Nhân Tông thân chinh đến trại. Giữa tiếng trống trận và ánh lửa đêm, nhà vua hỏi: thế giặc lớn mạnh, trẫm lo dân chúng lầm than, hay là trẫm chịu hàng để muôn dân tránh được tai họa? Hưng Đạo Vương quỳ một gối, giọng rắn như thép: bệ hạ nhân đức, nhưng nếu bệ hạ muốn hàng, xin hãy chém đầu thần trước rồi hẵng hàng. Câu nói ấy như một mũi tên cắm thẳng vào lòng những người có mặt. Sĩ khí dâng cao, từng mũi giáo, từng sợi dây cung siết chặt thêm. Ở phía xa, vó ngựa quân Nguyên đang rung chuyển mặt đất. Còn ở Vạn Kiếp, tất cả đã sẵn sàng. Trận quyết chiến lớn nhất kể từ đầu cuộc xâm lược sắp bắt đầu, và câu chuyện ấy sẽ được kể trong phần tiếp theo.